Sau một giấc ngủ ngon trên thuyền, tôi phi thuyền dọc theo bờ biển, vừa đi vừa nhìn ngắm xung quanh. Đi ngang một mỏm núi nhỏ trên bờ biển, ấy lạ, tôi dừng thuyền lại và leo lên cưỡi con Raptor đi dạo xem. Tôi thấy một con bọ đang ở ngoài biển. Tôi dùng Raptor cạp nó để khởi động một chút, chạy liên tục một vòng. Thật sự, ngoài những tảng đá to cao ra thì chẳng có gì cả. Thấy một con chim khốn nạn đang úp mặt vào tảng đá. Tôi cưỡi Raptor phi lên cạp nó một cái, nó bay lên trời. Nếu vẫn cưỡi Raptor thì rất khó để hạ nó. Tôi nhảy xuống khỏi Raptor, rút dây trói ra và ném chính xác vào người nó. Bị trói vào cánh, nó rơi xuống. Tôi rút nỏ ra và tiễn nó về trời. Xong xuôi, tôi trở về thuyền, đưa Raptor vào vị trí. Tôi leo xuống vào thuyền và cầm bánh lái để tiếp tục. Tôi cứ đi lang thang trên biển, cứ đi như thế không biết bao lâu. Dù không phải là lần đầu tôi nhìn thấy, nhưng cái vệt sáng kia rất lạ. Nhờ vào nó mà từ những ngày đầu tôi đến đây, tôi chắc chắn đây là một nơi nào đó chứ không phải là quay ngược về thời tiền sử. Thời kỳ khủng long không thể có những thứ công nghệ cao như thế này được. Tôi tấp thuyền vào và chạy về vị trí vệt sáng. Trông cứ như một cái sân khấu nhỉ. Tôi đang múa may điên cuồng thì hổi sắt to đùng kia cũng hạ xuống đất. Nhìn thì chắc chắn đó là một món đồ công nghệ cực cao. Tôi có thể liên kết với con chip trên tay để mở xem bên trong. Bên trong có một số vật dụng cơ bản như giường, tủ, vân vân. Khá giống với những hòm tiếp tế trong những tựa game sinh tồn. Tôi về thuyền đi tiếp. Hướng thẳng phía bên phải thuyền có một hòn đảo xa bờ, tách xa hoàn toàn với đất liền. Nhìn thấy, tôi đánh lái sang về phía đảo. Tôi ở trên thuyền nên chẳng sợ gì cả. Càng đi xa đất liền, mực nước càng sâu không thấy đáy. Qua khỏi vùng nước sâu đó, tôi cũng đã đến bãi cát trên đảo. Cập bến, tôi cưỡi Raptor vào bãi biển. Tôi thấy một sinh vật mới mà tôi chưa từng thấy ở nơi tôi sống lúc đầu. Dường như tôi từng thấy nó ở quyển sách nào đấy, có tên là Ankylo thì phải. Cầm nỏ lên tôi định thử thuần hóa nó, nhưng nhận ra tôi còn quá ít ỏi tên ngủ. Tôi về mở tủ lạnh để lấy Narco Berry và thịt thối. Tôi chạy ra ngoài để lấy chút đá làm cái cối chế thuốc. Cầm rìu ra thì thấy có một hòm đồ nhỏ gì ở đó. Tò mò, tôi mở nó ra và hiện lên một cuốn sách tôi chả biết nó ghi gì. Hiểu được mỗi hình con chim cánh cụt. Bỏ qua, tôi quay về chế và đặt cái cối đá ra, bỏ thịt thối và Narco Berry vào để chế bình thuốc gây mê. Trong lúc chờ đợi, tôi ra ngoài cưỡi Raptor đi săn vài vòng, sẵn tham quan hòn đảo. Đi một chút thì tôi thấy một loài vật to lớn, có rất nhiều xương to trên lưng. Nhìn thấy nó đang ăn cỏ thì tôi cũng yên tâm một chút. Tôi nhớ, bên cạnh trang sách có hình của Ankylo cũng có một hình ảnh của loài này. Nhớ đâu đó nó có tên là Stego gì đó, tôi chả nhớ rõ. Mặc kệ nó, tôi leo lên Raptor đi tiếp một hồi. Đi được một vòng đảo tôi trở về. Vào nhà lấy thuốc gây mê, có thuốc, tôi trộn chung với tên thường để ra một số lượng tên gây mê. Tôi đi ra ngoài, thấy một cái xác động vật, có lẽ tôi đã bỏ sót lúc đầu. Tôi cầm rìu ra và rót một tí da. Vừa chặt được vài phát thì cái rìu sắt đã hỏng. Chắc tôi phải tìm tiếp bọn sắt vào một lúc nào đó. Xử lý xong, tôi đi theo con Ankylo thì thấy một quả trứng to. Tôi lén nhặt lên và quan sát xung quanh. Tôi thấy con Ankylo gần đấy, tự nhiên bật chạy nhanh. Tôi khó hiểu nhìn theo. À, thì ra nó quay đầu lại để rượt tôi, giành lại quả trứng. Một con gần đó cũng rượt tôi. Tôi bơi ra biển nhưng nó vẫn đuổi theo. Tôi bơi lên bờ, lấy dây trói ném nó, nhưng nó lại chẳng có tác dụng. Tôi chạy về thuyền và lái thuyền ra xa, cảm thấy an toàn. Tôi cất trứng vào tủ lạnh xong tôi bơi vào bờ và cầm nỏ tìm nó. Lắp tên ngủ, nó vẫn chạy thẳng về phía tôi bắn thẳng vào nó. Vài phát, nó quay đầu bỏ chạy. Được 3 bước thì cũng ngất xỉu. Vẫn còn một con, tôi phải tìm ra và hạ nó. Tìm thấy, tôi bắn từ xa, nó chạy ra biển, tôi vẫn nhắm bắn. Ngất xỉu, nó chìm luôn xuống biển. Tôi bơi ra tìm nó, kiểm tra thấy thanh oxy của nó liên tục bị tuột. Tôi thì phải ngoi lên liên tục để hít thở. Không thể cứu nó, tôi lôi xác nó vào bờ. Đang lôi thì cái lạnh buốt xương truyền đến. Tôi cũng bị mất máu dần, muốn sống. Tôi buộc phải bỏ nó và bơi lên bờ, ăn vội chút thịt để bổ sung năng lượng. Hồi được chút máu, tôi bơi ra kéo tiếp vào bờ, sau đó thu thập chút thịt. Tôi về thuyền và lái thuyền sang gần vị trí con Ankylo đang bất tỉnh. Mặt trời dần lặn, cái lạnh buốt giá truyền thẳng vào xương tủy tôi. Cố gắng chút, tôi lấy trái cây từ tủ lạnh chạy mang ra cho con Ankylo đang bất tỉnh. Cho nó ăn xong, tôi tìm công thức chế tạo yên cho nó. Cái lạnh vẫn hấu xương, tôi vội chạy về thuyền và sử dụng bàn Smihi để chế tạo yên. Đang chờ chế, tôi leo lên thuyền và bảng đặt tên hiện lên. Tôi đã thuần hóa được nó.
Nó thấy tôi lập tức bơi nhanh về phía tôi. Tôi vào thuyền lấy yên thì nó đã leo lên được tới mái thuyền. Tôi lắp yên và cưỡi cho nó vào sâu hơn. Ngoài trời đã rất buốt giá. Tôi vào thuyền và leo lên giường để kiếm một chút ấm áp cuối ngày.